Hello, xin chào tất cả các bạn. Thì mình là ThuaanNguyeen đây. Thì như đầu video các bạn đã thấy thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một cái nút màu dành cho video về du lịch và travel. Thì cái nút màu này nó sẽ có tên là AQUA BROWL. Thì thôi không liên thuyên nữa thì chúng ta có một vấn đề chính là làm sao để tải và sử dụng cái nút này cho hợp lý nhé. Let's go. Rồi thì sau khi các bạn tải về, các bạn sẽ có hai tệp như thế này. Thì ở trên sẽ dành cho Lightroom và dưới sẽ cho Nguyeen nha. Thì đầu tiên mình sẽ hướng dẫn các bạn làm trên Nguyeen nha. Rồi thì ở đây mình đã có sẵn hai video mẫu để hướng dẫn. Thì để add cái nút này vào nó cũng khá đơn giản thôi. Đầu tiên thì các bạn sẽ qua một color ở đây, và sau đó các bạn sẽ qua đây tạo một cái add layer bằng cách chọn chuột phải, chọn new item và tìm đến add layer. Rồi sau đó ok. Rồi thì mình sẽ kéo cái add này nằm trên hai video này, và sau đó thì mình sẽ chọn vào cái add này và qua một color ở phần input nút này, ở phần browser thì mình sẽ chọn đến đường dẫn chứa file load nha. Các bạn nhớ là cái file load này sẽ nằm bên ở chỗ Premiere nha. Rồi sau khi kích chọn thì màu sắc đã tự động thay đổi cho video. Thì các bạn sẽ để ý là cái màu sắc có vẻ travel hơn phải không nào? Khi màu xanh và màu vàng nó làm nổi bật hơn cho video thì đây chính là màu sắc trước và sau khi ẩn load. Đấy, các bạn có thể thấy được sự thay đổi của nó. Rồi thì tương tự như video redstone thì các bạn chỉ nên chỉnh sửa cho nó ở vùng basic thì thôi nha. Còn những vùng còn lại thì các bạn không nên chỉnh sửa cho nó, bởi vì nó sẽ làm ảnh hưởng đến màu sắc cho cái load này. Thì nếu như các bạn muốn cái video của mình nó có hiệu ứng phim cinematic hơn thì các bạn có thể chỉnh nó ở vùng phát phim này. Các bạn có thể đẩy cho nó lên 7 hoặc 11 hoặc là 30 cũng được, thì tùy vào sở thích của các bạn. Thì ở đây thì mình sẽ đẩy cho nó cỡ khoảng 11 thôi. Đấy, hoặc là các bạn cũng có thể chỉnh sửa cho nó ở phần thanh kết này. Đấy, các bạn sẽ kéo cái chấm này lên trên cao một tí xíu nữa. Đó, và hạ cái chỗ này một tí xíu nữa thì nó cũng sẽ tạo ra một hiệu ứng phát phim nha. Thì tùy vào sở thích của các bạn mà có thể chỉnh sửa nó. Còn các phần màu còn lại thì một lời khuyên là các bạn không nên chỉnh sửa nó nha. Và thì bây giờ mình sẽ qua phần Lightroom. Rồi thì để add cái reset màu này vào cho phần Lightroom thì nó cũng khá đơn giản thôi. Thì đầu tiên các bạn sẽ qua mục develop ở đây, và ở phần reset này có dấu cộng và các bạn sẽ chọn import preset. Và sau đó thì các bạn sẽ chọn lên đường dẫn Lightroom và trong đó sẽ có một cái preset, và các bạn sẽ kích vào nó thì tự động nó sẽ import cái preset màu cho các bạn. Và các bạn chỉ cần chọn nó thôi thì màu sắc đã tự động thay đổi rồi. Và đây chính là màu sắc trước và sau khi add reset này. Thì mình thấy cũng khá đặc biệt phải không nào? Thì tương tự ở cái hình thứ hai thì mình cũng sẽ cho nó một cái reset cinematic này, travel chứ. Đấy, cũng khá ấn tượng phải không nào? Thì một lời khuyên này dành cho các bạn là để sử dụng cái look này trở nên đẹp hơn và ấn tượng hơn thì các bạn nên sử dụng cái look này vào những video với những khung hình sạch. Thì như thế nào là video khung hình sạch thì có thể mình sẽ nói chi tiết hơn ở video sau nha. Rồi thì video tới đây hết rồi. Thì nếu như các bạn thấy video này hay thì các bạn cũng đừng quên cho mình một like và một subscribe, đăng ký để ủng hộ cho mình nha, và cũng như chia sẻ video này cho các bạn khác cũng biết nữa. Rồi xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những video hướng dẫn lần sau. Và đây là những video khác mà có thể các bạn sẽ thích nó. Bye bye, xin chào các bạn, bye bye.